Chào toàn thể các bác bẫy chim đêm. Nhắc đến một cái dòng âm ly để dành cho các bác đi bẫy chim đêm thì chắc chắn là một cái dòng âm ly Son 288 này, không lạ lẫm gì với các bác nữa cả. Đây là một cái dòng âm ly mà phải nói là nồi đồng cối đá. Đấy, các bác sử dụng âm thanh của nó thì các bác sử dụng quá là quen thuộc rồi. Các bác sử dụng âm thanh kích tiếng chuẩn nhất mà nó không bị rè. Đây là một cái dòng âm ly mà em muốn giới thiệu cho các bác trong một clip ngày hôm nay. Đấy, mỗi một cái âm ly mà bên shop gửi đi thì sẽ tặng cho bác một cái chiếc dây nguồn 12V này. Và kèm theo đó là một chiếc áo thẻ nha các bác nhé. Đây là áo thẻ bên shop mà gửi tặng các bác. Đấy, hàng toàn là nguyên tem nguyên mác hết như này rồi. Và khi các bác đặt âm ly thì shop sẽ cắt ra để nguyên liêm phong. Khi các bác mua hàng các bác sẽ nhận được một cái mới toeng. Đây là chiếc dây nguồn 12V. Cái dây nguồn này thì cũng không đắt đỏ gì cả, sẽ gửi tặng kèm các bác, bởi vì là nhiều khi ở cái nơi các bác sinh sống nó không có cái dây nguồn 26V dây nguồn 12V này. Đấy thì bên shop đã mua và gửi tặng các bác luôn trong mỗi một hộp âm ly này nhé. Và đây là cái chiếc âm ly Son 288, chủ đề chính trong clip ngày hôm nay. Hàng thì lúc nào cũng về mới liên tục để cập nhật phục vụ các bác. Mỗi một chiếc âm ly bên shop thì các bác nhìn này, có tem mác bảo hành đàng hoàng nhé. Ở mỗi một cái ốc vít như thế này đều có tem mác này. Đấy. Ngày tháng sản xuất ngày mùng 3 tháng 11 năm 2019. Hàng mới toeng nha các bác nhé, mới nhập khẩu về. Tất nhiên thì tất cả những cái dòng âm ly hay điện tử hay là loa bẫy chim ấy thì đều nhập khẩu từ Trung Quốc hết. Nhưng mà các bác nghe nhé, nhập khẩu chứ không phải là nhập không thuế hay như thế nào. Đấy, hàng nhập khẩu thì tất nhiên là phải có thuế. Và khi có thuế thì được đảm bảo bằng cái chất lượng là nhà nước người ta đã kiểm định rồi. Còn một cái dòng âm ly Son 288 này thì mặc dù nó là một cái dòng âm ly cổ điển truyền thống, thế nhưng mà cái chất lượng âm thanh cái mà để các bác sử dụng kích tiếng thì tuyệt vời. Đây các bác có thể nhìn thấy trên màn hình này. Đây là nút volume to nhỏ. Âm ly thì chắc chắn là sẽ có âm bass và âm check. Các bác sử dụng ví dụ như đánh rẽ run thì cho nó ít check thôi, nhiều bác lên. Đấy. Còn đây là cái nút này là để các bác sử dụng đá FM. Còn đây nút nguồn bên cạnh này nhé. Đấy. Đây là một cái dòng âm ly không phải là dòng âm ly đời mới. Dòng âm ly đời mới Son 288 thì nó có màn hình. Có màn hình thì cũng có cái tiện và cũng có cái không tiện. Chẳng hạn như cái tiện lợi, đó là các bác khi các bác bấm bài các bác có thể nhìn lên màn hình để nó báo hiển thị. Thế nhưng có một cái chút không tiện nữa là khi có màn hình các bác đi đánh bẫy chim đêm nó sẽ có cái đèn sáng lên. Đấy, và nhiều khi thì chim nó sẽ sợ. Đấy là những cái điểm mạnh và điểm không mạnh của cái màn hình. Thì đây là một cái dòng âm ly cổ điển thì các bác quan trọng nhất vẫn là cái chất lượng kích tiếng của nó. Đấy là cái điều mà các bác quan tâm nhất. Thì cái dòng âm ly này thì không để các bác thất vọng một chút nào từ xưa đến nay khi các bác sử dụng cái dòng âm ly kích tiếng Son 288 này. Và đặc biệt là một cái dòng âm ly thì rất quan trọng ở cái việc đó là nó sẽ có cái nút repeat. Đó là cái nút lặp đi lặp lại một bài ở chân thân cái âm ly này. Đây. Đấy, một vài dòng âm ly này nó sẽ không có ở trên cái thân âm ly mà nó sẽ sử dụng qua điều khiển. Qua điều khiển thì cũng được, thế nhưng mà nó có một chút bất tiện là khi các bác sử dụng hết pin điều khiển, các bác không biết thay ở đâu. Cái thứ hai nữa đó là chẳng hạn như khi các bác bị rơi mất điều khiển hoặc là hỏng thì cái chức năng này là rất là quý, rất là quan trọng này các bác này. Thì nó đã nằm ngay trên thân âm ly rồi. Và cái âm ly này thì mặc dù nó là âm ly mini, âm ly nhỏ, thế nhưng mà nó vẫn có hai cái cổng ra. Cổng ra cổng vào đây. Đấy. Đây là cổng ra kích tiếng nha các bác nhé. Mỗi một cái cổng này thì các bác có thể đấu được khoảng 4 loa. Đấy, 4 loa từ 5W đến 30W. Thế nhưng mà để kích tiếng chuẩn nhất ý, thì các bác sử dụng lâu dài các bác biết rồi. Mỗi một cái âm ly thì chúng ta chỉ lên đấu đến khoảng 4 cái loa thôi. Đấy. 4 cái loa thôi thì là cái chất lượng âm thanh nó sẽ hay nhất. Và đây là cái mà để các bác chạy cái nguồn điện 12V, nguồn điện ắc quy thì các bác cắm vào đây. Nhiều bác em nói vui thôi, nhưng mà cũng có một vài bác mắc phải cái sai lầm đó khi các bác sử dụng cái âm ly lần đầu, hoặc là các bác mới tập chơi đánh chim đêm ấy. Các bác lại không biết được đây là cái cổng nguồn cắm 12V để chạy cái ắc quy, thì các bác lại đấu thẳng loa vào đây. Các bác bảo là làm sao mà lại không chạy được tiếng ra, thì cái đấy là cái gọi là thế nên là em mới nói là cái vui thôi.
Bởi vì là có bác đã gọi điện đến, bác bảo tôi cắm mãi mà nó không lên điện hay là nó không ra tiếng ở loa, thì bác đi đấu vào đây. Hỏi ra thì bác bảo bác đấu vào đây. Thì đây là cái nút cắm 12V. Để các bác nhìn này, Power DC 12V 5A này. Đấy. Các bác đấu loa thì các bác đấu vào cổng này nhá. Cách đấu thì nó là cái điện lưới gần như là cái phổ thông, nên là chắc là bác nào cũng biết sử dụng rồi. Còn rất nhiều clip mà em hướng dẫn cụ thể cách đấu làm sao mà âm thanh nó hay nhất, thì các bác tham khảo thêm. Các bác sẽ ấn vào nút đăng ký kênh màu đỏ bên góc phải màn hình và ấn vào cái phần video bên trên để các bác tham khảo thêm nhiều video mà hướng dẫn các bác sử dụng âm ly. Đấy. Còn để liên hệ đặt hàng thì các bác alo trực tiếp tới cái đầu số điện thoại 0396 084 453 để được đặt hàng một cách nhanh nhất và thành công nhất nhé các bác nhé. Rất cảm ơn các bác khi các bác đã xem video. Và xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bác trong những clip tiếp theo.